này cũng sợi rồi thì quý vị hãy cùng tạo nên một vòng tròn xung quanh bếp lửa đây. Vâng, còn ai tham gia nữa không ạ? Vâng, và người con buôn làng chúng tôi đi săn cũng có thứ cây khơi như vậy. Còn này con thú nó thấy nó chuồn hết. Và sau đây bên phải quay thấp người xuống và nâng phao câu lên. Chàng trai đi săn đi bắt con thú rừng ở buôn làng ơi. Hãy cố theo chàng trai buôn làng của chúng tôi ạ. Xin cảm ơn các anh đã